Xin chào tất cả các bạn ạ. Xin chào tất cả các bạn. Xin chào tất cả các bạn. Xin chào các bạn. Có lẽ là khi các bạn đọc cái tiêu đề của video này thì các bạn cũng biết là video này về cái gì rồi đúng không? Vậy thì chúng ta sẽ vào thẳng vấn đề luôn nhé. Vậy thì những lỗi sai khi ăn kiêng các bạn là gì? Trước hết thì khi mà các bạn muốn giảm cân hay muốn tăng cân hay là muốn keep fit nói chung, các bạn chỉ tập luyện thôi mà các bạn không ăn, nó đã là một sai lầm rồi. Vậy thì khi mà các bạn bắt đầu ăn kiêng thì những lỗi sai chung của mọi người là gì? Đầu tiên đó chính là với các bạn muốn giảm cân nói riêng, các bạn thường có xu hướng là nhịn ăn. Vậy thì nhịn ăn có thật sự giảm cân hay không? Một số người khi mà nhịn ăn họ có thể giảm cân nhưng mà họ sẽ không giảm cân theo một cái hướng khỏe mạnh và đẹp đẽ. Họ nhìn sẽ teo và nhìn rất là thiếu sức sống. Nhưng mà nó là một số ít người thôi. Còn đa số những người mình biết chưa thấy một ai là nhịn ăn mà giảm cân thành công cả. Tại vì nếu như mà các bạn tập luyện thì các bạn cần cái năng lượng đủ để mình đốt được cái năng lượng thừa trong cơ thể của mình. Cái thứ hai là khi các bạn nhịn ăn ấy, các bạn tưởng tượng là cơ thể các bạn đã đang bình thường. Bỗng dưng các bạn nhịn ăn, các bạn bỏ đói nó thì cơ thể các bạn sẽ báo động và các bạn sẽ cần năng lượng để các bạn duy trì cái sự sống hàng ngày ấy. Vậy thì thay vì nó đốt cái năng lượng thừa đi thì nó sẽ tích thêm năng lượng vào. Nên là nhịn ăn là cái sai lầm lớn nhất đối với những bạn mà muốn giảm cân. Đến sai lầm thứ hai của các bạn là các bạn cắt hoàn toàn một chất nào đó. Ví dụ bình thường con người sẽ nạp đủ fat, carbs và protein. Bây giờ các bạn lại cắt hoặc là fat, hoặc là carbs, hoặc là protein. Vậy thì cái đó là không đúng. Tại vì là các bạn phải đủ tất cả các cái chất dinh dưỡng để các bạn nuôi cơ thể của mình. Thì khi mà các bạn cắt một chất nào đấy thì cơ thể các bạn sẽ bị mất cân bằng, vì nó cần tất cả những cái chất đó để tổng hợp và đưa đủ dinh dưỡng để các bạn tập luyện. Thì khi mà các bạn cắt một chất nào đấy thì nó không những là giúp các bạn không giảm cân được mà nó còn rất là hại cho sức khỏe. Lỗi sai thứ ba đó chính là các bạn ăn quá nhiều một chất nào đó. Ví dụ như là mọi người biết là khi mà eat clean ý, thì mọi người sẽ thay cái tinh bột xấu là những cái tinh bột trắng như kiểu phở, bún, khoai lang bằng những cái tinh bột tốt như là lúa mạch, yến mạch, bánh mì đen, với gạo lứt các thứ đúng không? Nhưng mọi người cứ nghĩ là ok, nó là những cái tinh bột tốt, nó là những cái tinh bột hấp thụ chậm thì các bạn ăn bao nhiêu cũng được. Như thế là sai. Tại vì nó vẫn là tinh bột và với một con người bình thường thì họ sẽ nạp một lượng vừa đủ tùy thuộc vào cơ thể của mỗi người. Nếu như bạn nạp quá nhiều carbs thì cơ thể sẽ tiết ra insulin. Mà insulin là một cái chất mà nó sẽ rất là phản ứng mạnh với cả đường. Tại vì ngày xưa mình học bạn ai mình biết. Thế nên là khi bạn nạp cái gì đó mà nó có đường thì nó sẽ phản ứng rất là mạnh hơn bình thường rất là nhiều. Khi mà các bạn nạp quá nhiều fat thì đương nhiên mọi người sẽ nghĩ là ok, những cái fat như là bơ, sữa, trứng, có bơ thì nó là fat tốt hay fat xấu. Khi vào cơ thể nó vẫn là fat. Chất béo nói chung, cái chất béo tốt ý, nó chỉ giúp cho mình trao đổi chất tốt hơn thôi. Nhưng mà vào cơ thể thì chất béo tốt hay chất béo xấu nó đều là chất béo và nó vẫn sẽ làm cho các bạn béo lên. Thế là với cái chất béo thì chúng ta lại càng phải nạp một cái lượng vừa đủ, không được nhiều. Kể cả những các bạn bị skinny fat. Nhưng bạn bị skinny fat, nếu như bạn nạp quá nhiều fat thì các bạn sẽ tăng cân theo kiểu tăng cân vì mỡ chứ không phải tăng cân vì cơ và đẹp. Còn nếu như bạn nạp quá nhiều protein thì sao? Thực ra thì nạp nhiều protein là tốt. Tại vì nạp protein thì nó sẽ giúp các bạn săn chắc người, giữ được cơ trong quá trình giảm mỡ hay là tập luyện. Thì các bạn luôn luôn giữ được cơ nếu các bạn ăn đủ protein các bạn cần mỗi ngày. Nhưng nếu các bạn ăn quá nhiều protein thì cơ thể vẫn sẽ có thể tiết ra insulin, là một cái chất như mình nói vừa nãy. Đó là cái chất mà nó phản ứng khá là mạnh với cả đường. Hoặc là bạn ăn quá nhiều protein thì nó vẫn sẽ sản sinh ra mỡ trong cơ thể. Thế là các bạn ăn như thế nào? Carb, fat, protein vừa đủ, không bị quá nhiều, không bị quá ít, đủ để các bạn tập luyện và nó phải phù hợp với cơ thể của từng người. Lỗi sai thứ tư, đây là lỗi sai cơ bản nhất, chính là mọi người ăn quá nhiều hoa quả. Mình biết là hoa quả rất là tốt. Mẹ mình trước đây vẫn luôn nói là con gái phải ăn nhiều hoa quả cho đẹp da. Cái đấy mình công nhận, ăn nhiều hoa quả thì nó sẽ có rất là nhiều vitamin và vitamin thì tốt cho sức khỏe. Tuy nhiên là cái gì mình cũng nên ăn ở mức độ vừa phải. Một ngày mình chỉ nên ăn một chút hoa quả để cho có vitamin cho cơ thể thôi. Thì hoa quả chứa rất là nhiều đường. Có một số loại quả sẽ không chứa quá nhiều đường và những loại quả đó các bạn ăn được nhưng mà cũng không nên quá nhiều. Vì khi mà bạn ăn quá nhiều một cái loại quả ít đường thì thành ra là tích tiểu thành đại nó lại nhiều đường đúng không? Nói chung là hoa quả thì mình nên ăn một lượng vừa phải thôi.
mình vẫn nên check cái thành phần dinh dưỡng của nó để mình biết là mình ăn bao nhiêu là vừa đủ trong một ngày, để sao mà vẫn có vitamin nhưng mà vẫn không bị nạp quá nhiều đường. Tại vì khi mà nạp quá nhiều đường thì nó cũng sẽ giúp các bạn bị béo lên. Lỗi sai thứ mấy rồi nhỉ? Lỗi sai thứ 5. Mình biết là có một số bạn là cũng biết đến cái ăn eat clean rồi ấy. Thì đó là một điều tốt. Tại vì ăn eat clean là chúng ta ăn những thực phẩm healthy, nó tốt cho sức khỏe, nó sẽ giúp các bạn giảm cân. Tuy nhiên là có một số bạn là chưa biết là mình phải làm thêm cái gì. Đó chính mình phải check cái macro và calo của mình. Có một số bạn thì theo mình biết là họ chỉ check cái calories của mình thôi. Cái này thì đúng, nếu như mà calories in ít hơn calories out thì nó giúp bạn giảm cân. Còn với các bạn tăng cân thì nếu mà calories in nhiều hơn calories out thì sẽ giúp các bạn tăng cân. Nhưng mà liệu các bạn có biết là trong cái lượng calo đó thì bao nhiêu là fat, bao nhiêu là carb và bao nhiêu là protein không? Trước đây thì mình từng cắt calo của mình còn có 1.200. Lúc đó mình rất là đói, tại vì 1.200 là một lượng rất là ít. Nhưng sau đấy khi mà mình bắt đầu check macro và mình nhận ra là mình đã ăn quá là nhiều carbs, mình ăn quá là nhiều fat, trong khi protein mình không ăn đủ, vừa không giữ được cơ, vừa không săn chắc mà lại vừa đói. Thế mình điều chỉnh lại, mình đã hạ cái fat đi đến kiểu mức ít nhất có thể. Carb mình nạp vừa đủ và mình nạp chủ yếu là protein. Và mình nhận ra là no thì không phải là quá no, nhưng mà mình không còn đói như trước nữa, mình không còn có dự thèm ăn như trước nữa, mình cũng no hơn rất là nhiều. Thế là trong một cái lượng calo như thế thì cái lượng fat, carb và protein là khác nhau. Vậy thì mình nên check macro hay là mình nên check calo? Câu trả lời là các bạn nên chú ý đến cả hai, nhưng mình nên tập trung hơn vào cái phần macro. Cái phần calo thì các bạn chỉ cần biết mức calo tiêu thụ các bạn là gì thôi. Để biết mức calo tiêu thụ thì các bạn sẽ lên Google và tra cái chỉ số TDEE. Nó là cái mức calo tiêu thụ một ngày của các bạn. Nếu các bạn muốn giảm cân thì các bạn sẽ ăn ít hơn như thế. Nếu bạn muốn giữ cân thì các bạn sẽ ăn bằng như thế. Còn nếu như bạn muốn tăng cân thì các bạn sẽ ăn nhiều hơn như thế. Các bạn chỉ cần biết như thế thôi. Nhưng mà chúng ta không nên quá tập trung vào phần calo, mà các bạn nên tập trung cả vào phần fat, carb và protein. Vậy chúng ta nên tra tiếp một lần nữa cái macro calculator ở trên Google, và các bạn sẽ điền những cái cân nặng, chiều cao và mục tiêu của các bạn, thì nó sẽ cho luôn là cái carb và protein các bạn cần là gì. Tuy nhiên cái này nó chỉ là một cái mức chung chung, họ tính với cái formula rất là chung chung, nhưng mà chúng ta có thể dựa vào đó để xem thời gian đầu xem nó có ổn không, và chúng ta sẽ bắt đầu điều chỉnh làm sao để mà hợp với cơ thể của chúng ta. Nhưng bạn nên lưu ý một điều chính là dù các bạn muốn giảm cân hay muốn tăng cân, dù các bạn đang có vấn đề về việc quá nhiều mỡ, bị thừa cân, hay là các bạn đang bị skinny fat, thì chúng ta đều không nên nạp quá nhiều fat. Fat khi vào người nó sẽ thành chất béo, nó thành mỡ. Kể với bạn gầy, những bạn skinny fat là những bạn đang muốn tăng cân cho nó săn chắc, vì có thể người các bạn gầy nhưng mà cái tỷ lệ mỡ cao. Thế nếu bạn nạp nhiều fat thì bạn sẽ tăng cân vì nhiều mỡ chứ không phải là nhiều cơ, và nó sẽ không săn chắc và không đẹp. Thế nên là một lần nữa mình muốn nói lại là các bạn nên bắt đầu để ý đến những cái thành phần là fat, carb và protein, và bắt đầu check macro song song cùng mình check calo. Nhưng mà chúng ta nên tập trung cái phần macro nhiều hơn. Đó là tất cả những gì mình nói trong video này rồi. Cảm ơn các bạn đã xem, và mình mong là cái video này thật sự giúp ích với các bạn. Chúc bạn thành công trong quá trình giảm cân cũng như tăng cân và keep fit. Bye bye.